khang hổ hít là hít mình luôn á. Ăn chặt gì hả? Nay ba cả miếng của ya, cả bánh xe cả này. Sắt vụn ha. Miếng tôi ya. Cả bánh xe ạ. Hai bánh lẩu pho lẩu hôm nay nọ. Ý, cả bánh. Đồ hôm nay nọ. Thằng này nó dọn khí cái thôi anh. Mà sắt vụn cật hay được. Mà mình chọn thế mình á, mãi phải chị nha nè. Chiều. À đôi. Hôm nay nó sẽ có mãi cho chiều. Sắt vụn này giang hả anh? Thảo nó lủng quá. Chiều xin đồng à. Có xỉ chiều cái tu. Ngam tí nhạt thương mại không à? Về này bé hết ăn tại hai tội như xe nhỉ. Thích hạt chuối mình. Nó xỉa chiều đó á. Chiều nữa. Là phím này phi hại. Thằng mày béo à? Tốt này. Thôi cái này thôi. Thôi là... Ăn thì nào trao thì ăn đâu. Cá gai mày. Cá phù chịu. Ano, cả bánh xe tháo thớt, xe phi tháo thớt lưu. Nhắm tay cu trồ đi không? Cảm ơn. Một cái xong cả. Đó.
anh tôi không nghe một đánh nó xe ba gác tại thì thô á đông thô ô tô cứ can cha gì với lại dân có cha hiến chúa mà mãi nó gì một tiền lại non đó thôi để kia giúp tiền thế là nhẹ tiền á đây mà lại thế đó Thank you.